tên Chúa chúng con nằm xin Chúa cho nhân của lễ chúng con dâng để cầu cho lễ luật thánh thiện của hôn nhân và xin Chúa tận tình trong sau công cuộc khi Chúa đã khôn ngoan xét đặt chúng con cầu xin nhờ khi tôi Chúa chúng con. Chúa ở cùng anh chị em. Hãy đứng tâm hồn lên. Ơn Chúa là Thiên Chúa chúng ta. Ơn Chúa là Cha Chi Thanh là Thiên Chúa toàn năng rằng luôn chúng con tạ ơn Chúa mọi nơi mọi lúc. Tận là Chi đang quay lão và đem lại ơn lưu độ cho chúng con. Chúa đã dùng anh hoàn toàn êm mai và môi dây bình an không thể thao vờ mà toàn buộc xa bước hôn nhân để sự phong phú trong trắng của đời sống vợ chồng làm tăng sâu trách nghĩa từng Chúa. Lạy Chúa do sự quan cùng và nhiều ân sủng bằng những cách thân thế sự kỳ diệu Chúa định để nuôi cho cả hai điều này là trong muôn vật được sinh ra để điền tôn thế giới và cho con người được tái sinh để làm cho hoàn thành thế đông xuân. Nhờ khi tôi Chúa chúng con, nhờ người cùng với Thiên Thần và toàn thể quan thân, chúng con hát bài ca chân tùng Chúa và không ngừng tôn vô thần. Chúng con được động lượng sự sống đời đời
cùng với Đức Thánh Maria Mẹ Thiên Chúa, Thánh Giuse và Tam Lăng Đức Thánh Nhân, các thánh công đồ và toàn thể các thánh đã sống đẹp lòng Chúa qua mọi thời gian và cùng với các ngài, chúng con được ca ngợi và tôn vinh Chúa nhờ Đức Giêsu Kitô con Chúa. Chính nhờ người với người và trong người mà mọi danh dự và vinh quang đều quy về Chúa là Cha toàn năng trong sự hợp nhất của Chúa Thánh Thần đến muôn đời. Một lần Chúa tôn thế và khen thế đức người dạy chúng ta sang hướng rằng xin chính Chúa ban ơn trợ giúp phù kỳ những người Chúa đã làm cho nên phong phú nhờ ký tích môn phố. Bình cha chi phanh ta phần toàn thể thế sư, cha đã dựng nên người nam và người nữ sau hình ảnh cha và đã muốn cho công đoàn của con được tràn đầy phúc lành của cha. Chúng con kêu con này xin cho những con tới cha đây hôm nay được liên kết với nhau nhờ ký tích môn phố. Lạy Chúa xin tôn đổi cha và phúc lành của Chúa, xung tinh chị Maria Nguyễn Tô Quyên và ban trong năm của chị lãnh do Mao Tiên Sĩ Ta Vô Văn Thang. Xin Chúa dùng quyền lực thanh tận của Chúa từ trên cao luôn nâng tâm hồn anh chị, để khi quy hữu sự cao nhân cho nhau trong hôn nhân, anh chị biết dùng phân ca nghiệm tôn cho gia đình và làm cho hồn thanh được nên phong phú. Lạy Chúa xin cho anh chị biết người khen Chúa khi vui tìm đến Chúa lúc buồn, khi lao động được vui mừng vì có Chúa hiện diện phù trì, lúc nặng nghèo cao thấy Chúa gần đến xoa dịu. Xin cho anh chị biết cầu nguyện nơi công đoàn thánh tiền và làm chứng cho Chúa nơi gần xa, để sau khi được cùng với đông đảo bạn bè bao quanh quy hữu tôi già riêng phúc, anh chị được đặt tên nước trời. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Bình an của Chúa ở cùng anh chị em. Đến trên Thiên Chúa đến xoa tội trần gian, phúc cho ai được mời đến dự tiệc trên Thiên Chúa.